Xin chào và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là Bé Con đây. Cái nhân vật Alexino là nhân vật mới ra mắt ở trong cái phiên bản 4.6 của tựa game Genshin Impact và mình nghĩ là cái thời điểm hiện tại thì nhiều anh em cũng đã sở hữu cái nhân vật này rồi. Mặc dù đây là một nhân vật có một cái lượng đam rất là tốt khi mà chúng ta sử dụng, thế nhưng mà không phải là ai cũng có thể là hoàn thiện cái nhân vật này do cái cơ chế gameplay của nhân vật Alexino thì nó tương đối là đặc biệt, và cũng như là nếu như các bạn là những người chơi mới hoặc là những người bạn mà chưa quen với cơ chế của nhân vật này thì có lẽ là các bạn sẽ không tối ưu được cái lượng sát thương, mà cũng như là không biết cách làm sao để chúng ta tận dụng cái nhân vật này sao cho nó hiệu quả nhất. Thế cho nên là trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách để chúng ta build cái nhân vật Alexino này, bao gồm lựa chọn vũ khí, đội hình và cũng như là những cái lưu ý của thiên phú và cách thức để chúng ta thực hiện cái combo cho nhân vật Alexino nhé. Còn ok, không phải làm mất thời gian của anh em nữa, chúng ta sẽ bắt đầu ngay đến cái nội dung chính của video thôi. Ok, thì nói về cái nhân vật Alexino thì phần đầu tiên thì nó sẽ là về phần thiên phú của nhân vật. Về cái thiên phú của nhân vật Alexino thì về thứ tự nâng thiên phú thì các bạn sẽ nâng tập trung vào đòn đánh thường trước. Sau đó thì các bạn sẽ có thể nâng E hoặc là nâng Q sau. Các bạn có thể lựa chọn E và Q nâng đều cũng được, hoặc là các bạn lựa chọn E hay Q các bạn nâng cái gì cũng được. Mình nghĩ là nó cũng không thực sự quá quan trọng. Thế nhưng mà cái đòn đánh thường là cái mà các bạn cần phải ưu tiên nhiều hơn so với lại hai cái skill còn lại. Cho nên là nếu như bạn nào mà không có quá nhiều tài nguyên thì các bạn cứ tập trung vào đòn đánh thường trước, sau đó thì các bạn nâng EQ sau. Còn tất nhiên là với một nhân vật mang cái thiên hướng thuần sát thương như nhân vật Alexino thì về sau thì mục đích của chúng ta vẫn sẽ là tối ưu tất cả các nguồn sát thương đến từ đánh thường E và Q. Nên là đấy là thứ tự mà các bạn có thể nâng thiên phú cho nhân vật này. Chủ yếu là dành cho những cái bạn mà không có đầy đủ tài nguyên, các bạn sẽ cần phải ưu tiên những cái skill nào trước thì mình recommend cho anh em đó là nâng các cái đòn đánh thường trước, sau đó là E và Q thì các bạn có thể nâng đều hoặc là nâng sau cũng được tùy. Đấy là về cái thứ tự nâng thiên phú. Bây giờ chúng ta đã sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần giải mã cái cơ chế của nhân vật Alexino. Thì như mình có nói thì đây là một nhân vật có cơ chế tương đối là đặc biệt so với các cái DPS khác, đó chính là nhân vật này có cơ chế đó là khế ước sinh mệnh. Thì khế ước sinh mệnh thì có lẽ là một số bạn cũng đã nghe qua về cơ chế này, đặc biệt là thông qua cái bộ vũ khí rèn ở bên Fontaine thì các bạn có thể đã biết đến cái cơ chế này rồi. Thì với cái nhân vật Alexino là một nhân vật mà cũng có khả năng tạo cái khế ước sinh mệnh nên trên người bản thân, và cái khế ước sinh mệnh của nhân vật Alexino này thì nó sẽ giúp cho nhân vật này có khả năng gây ra sát thương lớn hơn khi mà thực hiện các cái đòn tấn công, và cũng như là nó sẽ cho phép nhân vật này chuyển hóa sát thương từ đòn sát thương vật lý sang thành sát thương nguyên tố hỏa, và từ đấy thì nó sẽ làm tối ưu cái lượng sát thương của nhân vật Alexino. Thì mình sẽ giới thiệu sơ qua nó là như vậy. Về cái cách thức mà chúng ta tạo khế ước sinh mệnh cho nhân vật Alexino thì chúng ta sẽ đến cái thiên phú và cũng như là cái nâng cấp của level 20 của nhân vật này. Thì với cái vạn vật hóa cho thì khi mà các bạn sử dụng chiêu kỹ năng nguyên tố này thì nó sẽ gây sát thương nguyên tố hỏa cho nhiều kẻ địch ở gần đó, và đồng thời sẽ lao đến chém vào một kẻ địch trong số đó, gây sát thương phạm vi nguyên tố hỏa. Thì, cái này thì nó sẽ đơn giản là như bình thường thôi. Thế nhưng mà nó sẽ có một cái đó là khi mà tấn công trúng kẻ địch ấy thì sẽ khiến chúng chịu một cái hiệu ứng đó là chỉ lệnh nợ máu. Cái chỉ lệnh nợ máu này là cái tương đối là quan trọng nha. Cái chỉ lệnh nợ máu này thì sẽ duy trì 30 giây và mỗi 5 giây sẽ gây sát thương một lần, gây sát thương nguyên tố hỏa một lần, tối đa gây 2 lần sát thương. Sát thương này sẽ được xem là sát thương của kỹ năng nguyên tố. Khi Alexino thi triển trọng kích hoặc kỹ năng nộ thì sẽ thu hồi và xóa chỉ lệnh nợ máu ở xung quanh, và mỗi thu hồi của chỉ lệnh nợ máu sẽ cho Alexino khế ước sinh mệnh tương đương 65% giới hạn HP. Đấy là một cái nội tại đầu tiên, là cái rất là quan trọng. Tại vì đây chính là cái cách mà chúng ta tạo ra được cái khế ước sinh mệnh dành cho nhân vật Alex. Đó chính là chúng ta sử dụng chiêu kỹ năng nguyên tố. Sau đó là khi mà cái địch bị dính cái chỉ định nợ máu thì chúng ta sử dụng trọng kích để chúng ta thu cái chỉ định nợ máu về. Hoặc là các bạn có thể sử dụng chiêu kỹ năng nộ, và từ đấy thì nó sẽ cung cấp cho các bạn đó là một cái lượng khế ước sinh mệnh để phù hợp với cái nhân vật Alexino. Và mỗi một cái chỉ lệnh nợ máu các bạn thu về thì các bạn sẽ lấy được ở đây là 65% cái giới hạn của khế ước sinh mệnh. Tiếp theo đó là trong 35 giây sau khi thi triển kỹ năng nguyên tố thì tối đa có thể cung cấp cho Alexino khế ước sinh mệnh tương đương 145% giới hạn HP thông qua chỉ lệnh nợ máu. Trong thời gian duy trì thì nếu như một lần nữa thi triển kỹ năng nguyên tố thì sẽ làm mới thời gian duy trì và giới hạn khế ước sinh mệnh mà lần chỉ lệnh nợ máu cung cấp. Cái này đó là một cái để giúp cho các bạn có thể là lấy được cái khế ước sinh mệnh và cũng như là duy trì cái khế ước sinh mệnh cho nhân vật Alexino này sao cho nó tồn tại trong một thời gian dài, và cũng như là nó đạt được con số đó là to nhất để các bạn có thể tối ưu cái lượng sát thương cho nhân vật này. Thì về cái thiên phú nó là như vậy, thì các bạn sẽ hiểu đây là cái chiêu thức để giúp cho các bạn có thể lấy được cái khế ước sinh mệnh. Và như ở phần thiên phú ở đây thì đó sẽ là các bạn sẽ lấy được 65% lượng HP với mỗi một chỉ lệnh nợ máu mà các bạn thu được. Thì đấy chính là cái chiêu kỹ năng nguyên tố E. Tiếp đến thì chúng ta sẽ có một cái phần đó là cái phần đột phá level 20 của nhân vật này. Đó là chỉ lệnh nợ máu thì nó sẽ có đặc tính như sau này, là khi đánh bại kẻ địch mang chỉ lệnh nợ máu do bản thân Alexino gán lên thì sẽ cung cấp cho nhân vật Alexino khế ước sinh mệnh tương đương với 130% giới HP.
Và tiếp theo nó đó là 5 giây sau khi gán ấn thì sẽ tăng cấp thành chỉ lệnh nợ máu kết. Và khi thu hồi thì sẽ chuyển thành cung cấp khế ước sinh mệnh cho Alexino tương đương với 130%. Thì đây là một cái nó giải thích chi tiết hơn về cái chỉ định nợ máu và cũng như là nó nâng cấp cái chỉ định nợ máu của anh em lên bằng việc là nó có thêm một cái stack đó là chỉ định nợ máu kết. Cái này thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc là các bạn đánh với quái đa mục tiêu hay là với quái đơn mục tiêu. Với quái đa mục tiêu thì cái việc mà các bạn thu hồi cái khế ước thì nó không quan trọng lắm, các bạn cứ thu hồi thôi, tại vì số lượng con quái nó bị dính cái chỉ định nợ máu là nó tương đối nhiều, nên là các bạn có thể thu được để nhận được tối đa cái stack của chỉ định nợ máu. Thế nhưng mà với cái việc mà các bạn đánh với những cái con quái dạng bot, các bạn chỉ đánh một con thôi, thì các bạn sẽ cần phải tận dụng cái chỉ định nợ máu kết này để các bạn có thể thu được cái khế ước sinh mệnh với cái hiệu số đó là tối đa. Thì đấy chính là cái thiên phú level 20 của nhân vật này. Ngoài ra thì khế ước sinh mệnh được cung cấp bằng cách thức trên thì giới hạn giá trị của khế ước sinh mệnh sẽ không thể vượt quá giới hạn vốn có của vạn vật hóa cho. Ok, thì nói qua về cái thiên phú và cũng như là kỹ năng nguyên tố E rồi, thì anh em có thể mường tượng đó là cái việc mà chúng ta lấy cái khế ước sinh mệnh thông qua cái việc là sử dụng các cái đòn trọng kích. Các bạn có thể sử dụng chiêu kỹ năng nộ để có thể lấy lại được cái khế ước sinh mệnh, cái chỉ định nợ máu để tạo thành khế ước sinh mệnh cũng được. Thế nhưng mà với cái chiêu kỹ năng nộ thì nó sẽ có một cái hiệu năng đặc biệt, nó sẽ làm xóa đi cái khế ước sinh mệnh, cho nên là thường thì chúng ta sẽ nhìn thấy rõ nhất đó là từ cái việc mà các bạn thực hiện các đòn trọng kích. Cái này thì các bạn có thể theo dõi ở trên màn hình cái cách thức mà mình sẽ lấy được cái khế ước sinh mệnh, thì anh em sẽ hiểu được là cách thức mà chúng ta có cái khế ước sinh mệnh cho nhân vật Alexino nhé. Tiếp đến thì chúng ta sẽ sang đến cái chiêu tiếp theo, đó là chiêu kỹ năng nộ của nhân vật này. Kỹ năng nộ của nhân vật Alexino thì nó sẽ đơn giản, đó là tung sát thương và gây sát thương cho kẻ địch thôi. Thế nhưng mà nó sẽ thu hồi và xóa cái chỉ lệnh nợ máu ở xung quanh, gây sát thương phạm vi nguyên tố hỏa, và đồng thời là xóa thời gian chờ kỹ năng nguyên tố vạn vật hóa cho và hồi phục HP cho bản thân. Lượng hồi phục căn cứ vào giá trị của khế ước sinh mệnh và tấn công. Tức là với chiêu kỹ năng nộ của nhân vật này thì nó sẽ có một cái đặc biệt hơn, đó là nó sẽ reset cái chiêu kỹ năng nguyên tố E là một. Thứ hai là nó sẽ xóa bỏ cái khế ước sinh mệnh của nhân vật và hồi phục HP cho nhân vật Alexino này. Thì như mình có nói lúc vừa nãy ấy, thì cái chiêu nộ nó cũng sẽ thu hồi cái chỉ định nợ máu, và ngay sau lập tức chỗ đấy thì nó sẽ chuyển hóa thành lượng hồi phục, cho nên là lúc này thì bạn sẽ không còn thấy cái khế ước sinh mệnh ở trên người của nhân vật Alex nữa, bởi vì đơn giản là cái khế ước đấy nó được chuyển hóa thành cái lượng hồi phục dành cho nhân vật này rồi. Đấy chính là cái chiêu kỹ năng nộ của nhân vật Alex. Tiếp đến thì chúng ta sẽ đến một cái phần theo như mình thấy cũng rất là quan trọng cho nhân vật này, và đó là cái phần mà các bạn sẽ nâng lên rất là nhiều trong quá trình mà build nhân vật Alexino, đó chính là cái đòn tấn công thường. Thì tại sao mình lại nói chiêu kỹ năng nguyên tố và kỹ năng nộ trước mà mình không nói đòn đánh thường trước? Tại vì đòn tấn công thường của nhân vật Alexino này nó có một cái rất là đặc biệt, đó chính là nó sẽ có cái bữa tiệc cái chết đỏ. Cái bữa tiệc cái chết đỏ ở đây đó là khi mà nhân vật Alexino có cái khế ước sinh mệnh của nhân vật này lớn hơn hoặc bằng 30% giới hạn HP thì cô ấy sẽ tiến vào cái trạng thái bữa tiệc cái chết đỏ này. Trong cái trạng thái này thì sát thương tấn công thường, trọng kích và tấn công khi đáp gây ra sẽ chuyển hóa thành sát thương nguyên tố hỏa và không thể bị thay thế. Thì cái này là một cái rất quan trọng, tức là các bạn sẽ phải cần có khế ước sinh mệnh lớn hơn hoặc bằng 30% thì các bạn sẽ được chuyển hóa thành sát thương nguyên tố hỏa, còn không thì nó sẽ vẫn là đánh ra sát thương vật lý là một. Và thứ hai đó là trong trạng thái bữa tiệc cái chết đỏ thì tấn công thường của Alexino khi trúng kẻ địch sẽ tăng sát thương gây ra của lần đó, và đồng thời thì mức tăng tương đương với tấn công của Alexino nhân với phần trăm nhất định của khế ước sinh mệnh. Đồng thời thì nó sẽ tiêu hao 7,5% khế ước sinh mệnh hiện có, mỗi 0,03 giây tối đa tiêu hao một lần khế ước sinh mệnh theo cách này. Và khi tiêu hao khế ước sinh mệnh theo cách này thì sẽ khiến kỹ năng nguyên tố vạn vật hóa cho giảm 0,8 thời gian chờ. Thì cái bữa tiệc cái chết đỏ này nó sẽ có một cái thêm cái phần rất là quan trọng, đó là cái sát thương của nhân vật Alexino gây ra nó sẽ cao hơn nếu như các bạn sở hữu cho mình cái khế ước sinh mệnh cao. Đấy chính là cái lý do tại sao mà chúng ta lại cần phải tối ưu cái việc mà nhận được khế ước sinh mệnh cho nhân vật Alexino. Tức là các bạn sẽ tưởng tượng là khi mà cái khế ước sinh mệnh của nhân vật này ấy, nó càng nhiều thì các bạn gây ra đam nó sẽ càng nhiều. Và khi mà các bạn càng đánh ấy, thì cái khế ước sinh mệnh này nó sẽ càng bị tiêu hao đi, tức là nó sẽ giảm dần. Thì anh em có thể nhìn ở trên cái thanh máu của anh em ấy, trong quá trình anh em đánh ấy thì cái thanh màu đỏ của anh em ấy nó sẽ bị giảm dần. Và khi mà giảm cái thanh khế ước sinh mệnh như vậy thì nó đồng thời nó sẽ làm giảm thời gian hồi chiêu của chiêu kỹ năng nguyên tố. Thì cái này là các bạn sẽ để ý cho nhân vật Alexino để anh em có thể tối ưu cái lượng sát thương cho nhân vật này. Đầu tiên thì anh em sẽ cần phải cố gắng cho cái việc là lấy cái khế ước thật là nhiều, và sau đó thì anh em liên tục thực hiện các cái đòn tấn công thường để chúng ta có thể reset lại chiêu kỹ năng nguyên tố E, và đồng thời đó là để gây sát thương lên trên kẻ địch. Thì đây chính là cái phần chiêu kỹ năng nguyên tố và cũng như là
kỹ năng nộ và đòn đánh thường của nhân vật Alessino. Thì về cái cơ chế của những cái khế ước của nhân vật này, đặc biệt là cách mà chúng ta lấy cái khế ước của nhân vật Alessino thì mình cũng đã có cái ví dụ ở trong cái video rồi. Thì bây giờ chúng ta đã sang đến cái phần tiếp theo, đó chính là cái thiên phú level 60. Cái thiên phú level 60 của nhân vật Alessino này thì nó chỉ đơn giản đó là căn cứ vào mức tấn công vượt quá 1000 của Alessino, thì cứ mỗi 100 điểm tấn công thì sẽ khiến cho nhân vật này nhận được 1% kháng vật lý và kháng tất cả nguyên tố. Tối đa thì các bạn có thể tăng đến 20% kháng vật lý và 20% kháng nguyên tố theo cách này. Thì đơn giản là cái thiên phú level 60 thì nó sẽ giúp cho nhân vật Alessino có thêm kháng vật lý và kháng sát thương nguyên tố. Còn cái lượng kháng bao nhiêu thì nó sẽ tùy thuộc vào cái lượng tấn công dư ra từ 1000. Thì các bạn có thể là tính cái phần trăm này dựa trên cái lượng tấn công mà các bạn đang có. Đấy chính là cái thiên phú level 60. Và ngoài ra thì nhân vật này có một cái thiên phú rất là đặc biệt và nó ảnh hưởng đến nhân vật này rất là nhiều. Đó chính là cái thiên phú cố định của nhân vật Alessino, thiên phú mặc định. Đó chính là trong trạng thái chiến đấu thì Alessino sẽ nhận 40% boost sát thương nguyên tố hỏa. Và đồng thời thì chỉ có thể hồi phục HP thông qua ách nguyệt trỗi dậy. Tức là các bạn sẽ không nhận được hồi máu từ các nguồn khác. Và các bạn chỉ hồi máu cho nhân vật Alessino này thông qua cái chiêu kỹ năng nộ của nhân vật này thôi. Đó là các bạn sử dụng chiêu kỹ năng nộ để hồi máu. Đây là một cái rất là đặc biệt nhé. Nhưng mà lưu ý thì cái thiên phú này nó sẽ chỉ ảnh hưởng trong trạng thái chiến đấu thôi. Tức là nếu như trong trạng thái mà các bạn không chiến đấu thì nhân vật Alessino các bạn vẫn sẽ nhận hồi phục như bình thường nhá. Cái này là ví dụ như trong trường hợp các bạn đây đi hồi máu bằng thất thiên thần tượng chẳng hạn đấy, thì lúc này đang không trong trạng thái combat thì lúc này Alessino các bạn vẫn sẽ hồi máu như bình thường nhá, chứ nó không phải là nó không hồi máu đâu. Chứ nếu như mà lúc nào cũng không nhận hồi máu thì có vẻ như là cũng hơi toang anh em ạ. Nhưng mà đấy, cái này là cái là anh em lưu ý, đó là trong trạng thái chiến đấu nha. Ok, bây giờ chúng ta sang cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn vũ khí cho nhân vật Alessino. Thì đây là một cái phần tương đối là quan trọng, tại vì cái nhân vật này các bạn sẽ đi được với khá là nhiều các cái đội hình khác nhau, và mỗi một đội hình thì có thể là cái sự lựa chọn vũ khí nó sẽ khác nhau và nó sẽ cho ra một cái lượng đam khác nhau. Thế cho nên là trong cái video này thì mình sẽ chia ra một số những cái trường hợp để các bạn có thể cân nhắc cái việc là sử dụng cái vũ khí như thế nào sao cho nó hợp lý và hiệu quả với cái đội hình mà anh em sử dụng nhất nhé. Thì đầu tiên thì chắc chắn rồi, cái thứ vũ khí mà khiến cho nhân vật Alessino này mạnh nhất ở trong tất cả các mọi team thì đó chính là trấn của nhân vật này, hình thái xích nguyệt. Cái trấn này thì nó cho các bạn rất là nhiều những chỉ số các bạn cần, từ tấn công, tỷ lệ và cũng như là cái nội tại, thì nó sẽ cho phép các bạn có thêm được cái khế ước sinh mệnh, và khi mà các bạn có khế ước sinh mệnh thì các bạn sẽ nhận thêm được cái sát thương gây ra cho nhân vật Alessino, thì đây nó chẳng là cái thương tốt nhất cho nhân vật này. Thế nhưng mà nếu như trong trường hợp mà các bạn không có cái cây thương trấn thì hai sự lựa chọn theo như mình thấy là nó tương đối là phù hợp với đại đa số các đội hình, tức là các bạn đi với đội hình nào các bạn cũng có thể sử dụng được, thì đó chính là cái thương hỏa phát diên và thương hộ ma. Đây là hai cái thương theo như mình thấy là các bạn có thể sử dụng được với đại đa số các đội hình, và cái lượng sát thương của nó nếu như so với cây trấn ấy thì nó cũng không thua thiệt quá nhiều, nó chỉ bị thua thiệt đâu đó dao động trong khoảng tầm 10% thôi. Thì mình nghĩ đây cũng là một cái lượng thua thiệt nó không quá lớn, và nếu như các bạn không có roll trấn hoặc các bạn đang muốn để dành cho các banner sau thì cái sự lựa chọn của hỏa phát diên hay là hộ ma thì đều ok hết. Sát thương của hai cây thương này thì nó khá là giống nhau, nó không có sự chênh nhau đáng kể, cho nên là các bạn có thể cân nhắc đến cái việc là lựa chọn cây nào cũng được, nó tùy thuộc vào cái bộ chỉ số của anh em, cái chỉ số của bạn phù hợp với cây thương nào thì các bạn cầm cây thương đấy. Đấy là trong cái trường hợp mà tiếp theo sau khi mà chúng ta lựa chọn trấn. Nếu như trong trường hợp mà các bạn đang đi cùng với cái phản ứng, đặc biệt là phản ứng bốc hơi của nhân vật Alessino ấy, thì có một cây thương theo như mình đánh giá nó cũng rất là mạnh mà các bạn có thể cân nhắc sử dụng, và thậm chí nó sẽ còn mạnh hơn cả cây thương hộ ma hay là cây thương hỏa phát diên. Đó chính là cái cây quyền trợ cát đỏ. Cây thương này thì nó sẽ cho các bạn rất là nhiều tỷ lệ, và cũng như là nó được chuyển hóa cái chỉ số tấn công dựa trên chỉ số tinh thông mà các bạn có. Nên là khi mà các bạn đi cùng với lại cái đội hình bốc hơi ấy thì cái chỉ số tinh thông với nhân vật Alex nó tương đối là quan trọng, và các bạn sẽ đổi sang cầm một cái đồng hồ tinh thông ấy, thì lúc này cái sát thương của cây thương này nó đem lại cho các bạn đó là cực kỳ lớn. Và bản thân nhân vật Alex ấy, thì việc các bạn lấy 3 stack cộng dồn từ cây thương này nó cũng tương đối là dễ dàng, cho nên là đây là một sự lựa chọn rất là hoàn hảo nếu như trong trường hợp các bạn không có chấn mà các bạn đi với đội hình phản ứng, đặc biệt là bốc hơi. Nếu như mà trong trường hợp mà các bạn không có sử dụng cái đội hình đó là bốc hơi, mà các bạn sử dụng một số những cái đội hình khác nó như kiểu là mono hỏa hay là những cái đội hình mà các bạn không có tham gia phản ứng nhiều, thì một cây thương mà mình đánh giá cũng rất là cao đó chính là cây thương hủy diệt. Cây thương này thì nó sẽ cho các bạn rất là nhiều những cái chỉ số tấn công để các bạn có thể sử dụng. Tất nhiên thì cây thương này nó sẽ bị gặp một cái vấn đề, đó là nếu như các bạn đi cùng với Bennett ấy thì cái nhân vật này nó đã bổ sung cho các bạn rất là nhiều chỉ số tấn công rồi, cho nên là cây thương này nó không thực sự là quá tốt lắm, mà lúc này thì các bạn sẽ cần các cái chỉ số như là tỷ lệ hay là sát thương hơn để các bạn có thể build. Cho nên là cây thương này thì các bạn sẽ sử dụng trong trường hợp là các bạn không đi với phản ứng bốc hơi là một này, hoặc là các bạn sẽ không đi cùng với nhân vật Bennett là hai, thì lúc này thì cái chỉ số tấn công các bạn sẽ cần phải lấy từ bản thân nhân vật Alessino, thì lúc này cây thương hủy diệt sẽ là một sự lựa chọn theo như mình thấy là cũng rất là ổn áp.
Ngoài những cây thương mà mình kể ở trên thì nếu như trong trường hợp các bạn có một số những cây thương khác thì mình nghĩ là anh em cũng có thể cân nhắc cái việc sử dụng được. Đó chính là cái cây thương Nịnh Thần, Giáo Nịnh Thần. Đây là cái thương mà các bạn sẽ cần phải sử dụng nhân vật bốc khiên để các bạn có thể tối ưu được cái stack từ cây thương này. Và thứ hai đó là cái siêu sống thiên không. Thì đây là cái thương nó cũng cho các bạn một cái lượng chỉ số tỷ lệ tương đối này, tấn công thường này, và cũng như là nó cho các bạn cái hiệu quả nạp để các bạn có thể tuần hoàn cái quy nếu như các bạn muốn. Thế nhưng mà bản thân nhân vật Alex thì cái việc mà sử dụng nộ thì mình thấy là nó sạc tương đối nhanh, nên là cái chỉ số hiệu quả nạp thì có thể là không cần thiết. Nên là cái thương này thì các bạn sẽ chỉ sử dụng trong trường hợp là các bạn không có những sự lựa chọn ở trên, thì các bạn có thể cân nhắc cái việc sử dụng thôi. Hoặc là các bạn không có sự lựa chọn thương tốt hơn ấy thì các bạn mới sử dụng cây xương sống này. Thế còn không thì mình nghĩ là những sự lựa chọn 5 sao mình kể ở trên nó đã tương đối là tốt để các bạn có thể sử dụng rồi. Thì lúc này thì các bạn hướng tới những cây thương như vậy. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ xuống đến các cái dòng thương 4 sao mà các bạn có thể sử dụng cho nhân vật Alex. Thì trong cái loại thương mà chúng ta sử dụng nhân vật này thì cá nhân mình đang đánh giá hai cái cây thương tương đối là cao, đó chính là cái cây quyết chiến và cái cây khúc khai bị hẹp. Đây là hai cái thương mà các bạn sẽ mua Battle Pass ở trong tựa game Genshin Impact để các bạn có thể có cơ hội sở hữu ở level 30. Thì cá nhân mình thì mình ưa chuộng cái thương quyết chiến hơn, tại vì cái thương quyết chiến này thì nó sẽ phù hợp cho nhân vật Alex. Các bạn đi được với đa dạng đội hình hơn. Bất kể các bạn đi với đội hình phản ứng bốc hơi hay là phản ứng quá tải, hay là các bạn đi cùng với cái đội hình mono hỏa chẳng hạn, thì cái quyết chiến này nó sẽ cho các bạn một cái lượng giá trị tương đối là cao. Thế còn với cái khúc ca vịnh hẹp ấy thì nó sẽ chỉ mạnh trong trường hợp các bạn đi với cái đội hình bốc hơi mà thôi. Thế còn nếu như các bạn đi với cái đội hình khác ấy, thì cái chỉ số tinh thông đến từ cái thương đấy thì nó tương đối là vô dụng, cũng như là cái việc là cái thương đấy thì các bạn sẽ cần phải sắp xếp làm sao để đầy đủ 3 nguyên tố vào trong đội hình. Thì cái này thì đôi lúc có thể nó sẽ là một cái phần làm khó cho anh em. Thế nhưng mà theo như mình đánh giá chung thì hai cây thương này đều là những cây thương tốt và nó phát huy được giá trị của nó trong các cái dòng vũ khí 4 sao khi mà các bạn đang muốn sử dụng với nhân vật Alexino. Nếu như mà các bạn không có sở hữu cái Battle Pass để có thể lấy những cây thương này thì theo như mình thấy có một số những cây thương khác mà các bạn cũng có thể cân nhắc cái việc sử dụng cho nhân vật này. Đầu tiên thì chúng ta có thể kể đến một số những cây thương mà có thể là mang cái thiên hướng F2P cho nhân vật này ở dòng 4 sao. Thì ở đây chúng ta sẽ bao gồm một số cây thương. Đầu tiên thì có thể kể đến đó là mũi nhọn của gió. Đây chính là cái cây mà nó sẽ cho các bạn cái chỉ số tấn công và tinh thông, và nó khá là phù hợp với nhân vật Alex, đặc biệt là trong trường hợp các bạn đi với bốc hơi. Thì đây cũng là một cây thương F2P mà các bạn có thể kiếm được từ event, hoặc là có một cây thương ở trong cái cửa hàng tinh huy thì các bạn có thể lấy, đó chính là cây thương hắc nham. Thì cây thương này các bạn cũng có thể sử dụng khi mà nó cho các bạn chỉ số tấn công và sát thương bạo kích. Chỉ có điều là cây thương đấy thì nó sẽ yêu cầu các bạn phải clear được quái để có thể lấy được cái nội tại ấy, tức là cái khả năng tận dụng nội tại của nó là không cao. Thế nhưng mà với những cái chỉ số như trên thì cái cây thương hắc nham ấy nó cũng là một cây thương mà các bạn có thể sử dụng được, và nó cũng là một cây thương mang thiên hướng F2P để anh em có thể cân nhắc sở hữu. Ngoài những cái cây thương mình kể ở trên ra thì tất nhiên rồi chúng ta vẫn có một cái sự lựa chọn, đó chính là cái cây thương rồng. Cái cây thương rồng này thì rõ ràng là khi mà chúng ta sử dụng với nhân vật Hu Tao thì Alex hoàn toàn có thể sử dụng được. Nhưng mà giống với một số những cây thương phản ứng của mình nêu ở trên như là quyền trượng hay là với vịnh hẹp ấy, thì cây thương này nó cũng sẽ phù hợp với các bạn đi cùng với cái đội hình đó là bốc hơi mà thôi. Và nếu như các bạn có những cái sự lựa chọn ở trên, ví dụ như quyền trượng hay là các bạn có sự lựa chọn của vịnh hẹp ấy, thì lúc này thương rồng thì nó không phải là một sự lựa chọn quá tốt. Và cá nhân mình thì mình thấy là đây cũng là một cây thương không thực sự là ưa chuộng đối với nhân vật Alex. Thì lúc này các bạn có thể cân nhắc sử dụng những cây thương ở trên, theo như mình thấy là nó sẽ tốt hơn. Ngoài ra thì nếu như mà nhắc về những cái loại thương F2P thì cá nhân mình thì mình thấy là chúng ta sẽ còn một cây thương nữa có thể được coi như là F2P và dạo gần đây đang khá là nổi ở trong cộng đồng người chơi Alexino, thì đó chính là cái cây thương Bạch Anh. Cái thương này thì các bạn có thể kiếm được, có thể coi như là dễ khi mà các bạn chỉ cần nhặt dương ở bên khu vực lưu lê thôi là các bạn có thể sở hữu rồi. Và cái thương này thì nó cũng cho nhân vật Alexino khá là nhiều những chỉ số mà nhân vật này cần, bao gồm từ tỷ lệ và cũng như là cái sát thương đòn đánh thường. Thế nhưng mà cây thương này nó bị gặp một cái vấn đề, đó là nó chỉ là một cây thương 3 sao mà thôi, cho nên là cái chỉ số tấn công cơ bản của nó rất là thấp. Cho nên là cái điều kiện chúng ta cần khi mà sử dụng cây thương này cho nhân vật Alex ấy, đó là các bạn sẽ cần phải đi với cái nhân vật Bennett để chúng ta bổ sung thêm cái chỉ số tấn công thiếu hụt cho nhân vật này. Nên là đây là một trường hợp khá là đặc biệt khi mà cái cây thương 3 sao các bạn vẫn có thể sở hữu tốt. Thế nhưng mà yêu cầu của nó là các bạn sẽ cần phải cố gắng đi cùng với nhân vật Ben để tối ưu cái lượng chỉ số cho cái cây thương này. Hoặc là trong trường hợp mà nếu như các bạn không có lụm được cây thương này giống như mình ấy, hoặc là các bạn ở danh thấp ấy, những cái cây thương như kiểu danh 1, danh 2 thì mình nghĩ là các bạn cũng không nên sử dụng, mà các bạn nên đổi sang những cái cây thương mà theo như mình kể ở trên thì nó sẽ tốt hơn. Ok, và trên đây đó là tất cả những cái vũ khí mà mình muốn recommend cho anh em, và mình cũng đã chia ra một số những cái trường hợp đặc biệt là khi mà các bạn đi cùng với các cái phản ứng như là bốc hơi hay là các bạn đi cùng với các đội hình khác như là mono hay là quá tải ấy, thì mình cũng đã đều nêu rõ ở đây rồi. Bây giờ chúng ta sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn cái di vật dành cho nhân vật này. Về cái bộ di vật cho nhân vật Alexino thì do mình cũng đã làm một cái video riêng về các cái bộ di vật cho nhân vật này rồi. Thế cho nên là ở trong cái video này thì mình sẽ không đi quá sâu về nhiều cái bộ di vật mà các bạn có thể tham khảo theo cái video di vật mình để ở phần mô tả cũng như là phần cuối video. Thế nhưng mà ở đây thì mình cũng sẽ có nhắc qua một số những cái bộ di vật theo như mình thấy là nó cũng rất là tốt và rất là mạnh cho nhân vật Alexino. Thì đầu tiên thì chắc chắn rồi, bộ trấn cái mảnh hài hòa bất thường thì sẽ là sự lựa chọn tốt nhất cho nhân vật này, tại vì đơn giản đây sẽ là cái bộ được thiết kế dành cho Alexino.
nên đây là cái bộ mà anh em sẽ hướng tới cái việc farm sau cùng. Nếu như trong trường hợp mà anh em chưa farm được cái bộ mảnh hài hóa bất thường thì mình nghĩ là một số những cái bộ thánh di vật như là các bạn cầm 4 giác đấu này, hay là các bạn cầm các cái bộ mic như là mic tấn công với sát thương hỏa hay là mic tấn công với đòn đánh thường thì đều là những sự lựa chọn rất là tốt. Một số những bộ 4 khác mà các bạn cũng có thể cân nhắc trong cái việc sử dụng, ví dụ như là bộ 4 sử ký đình đáy cát này, hay là các bạn có thể cầm bộ 4 tê lễ dương này, thì nó cũng sẽ là những cái bộ rất là tốt nếu như anh em có sẵn một cái bộ chỉ số ngon để anh em có thể sử dụng. Hoặc là thậm chí anh em có thể cầm những cái bộ cũ hơn, ví dụ như là cầm bộ sao băng bay ngược khi mà anh em đi cùng với khiên, hay là với những cái bộ như là ma nữ, hay là với kháng hỏa khi mà anh em đi với những cái đội hình như là bốc hơi hay là với mono hỏa ấy, thì anh em có thể cân nhắc sử dụng đến những cái bộ đấy. Thế nhưng mà chung quy lại thì về sau thì theo như mình thấy anh em vẫn nên là đi farm cái bộ trấn cho nhân vật này, bởi vì đây sẽ là một bộ thiết kế để dành riêng cho Alex khi mà nó sẽ có cái nội tại liên quan đến cái khí ước sinh mệnh. Thì đấy chính là cái về bộ di vật cho nhân vật Alexino. Anh em nào mà muốn tham khảo thêm thì anh em có thể là theo dõi cái đường link mình để ở phần cuối video cũng như là ở phần mô tả nhé. Tiếp đến thì bây giờ chúng ta đã sang đến cái phần đó là lựa chọn chỉ số dành cho nhân vật Alexino. Thì về đồng hồ của nhân vật này thì các bạn sẽ lựa chọn xoay quanh hai chỉ số, đó là tấn công hoặc tinh thông nguyên tố. Các bạn sử dụng cái nào cũng được. Nếu như trong trường hợp mà các bạn đi cùng với đội hình bốc hơi hoặc tan chảy, và hoặc là thêm cái điều kiện nữa là các bạn đang cầm cho mình đó là quyền chữa cắt đỏ chẳng hạn, thì các bạn có thể cân nhắc đến cái việc là cầm một cái đồng hồ tinh thông để tối ưu cho cái việc là gia tăng sát thương của phản ứng. Thế còn nếu như mà trong đại đa số các trường hợp thì mình thấy là đồng hồ tấn công nó sẽ có giá trị tốt hơn. Về ly thì các bạn có thể lựa chọn một cái ly sát thương nguyên tố hỏa hoặc là một cái ly tấn công phần trăm. Nói chung là nếu như các bạn có ly hỏa thì các bạn vẫn nên cầm ly hỏa, còn nếu như trong trường hợp mà các bạn không có ly hỏa thì các bạn có thể là sẽ phải cầm một cái ly tấn công, hoặc bất quá thì một cái ly tinh thông nếu như trong trường hợp mà các bạn phản ứng cũng được. Thế nhưng mà mình thấy là ly hỏa vẫn sẽ là sự lựa chọn theo như mình thấy là tốt nhất. Còn về nón thì các bạn sẽ lựa chọn một cái nón tỷ lệ hoặc là một cái nón sát thương bạo dành cho nhân vật này. Cá nhân nhân vật Alexino thì mình không khuyến khích anh em sử dụng cái nón tấn công, tại vì cái nguồn tấn công mà anh em bổ sung cho nhân vật này nó tương đối là nhiều đến từ nhân vật Bennett. Thế cho nên là cái nón tỷ lệ hay là nón sát thương nó sẽ là sự lựa chọn tốt hơn, tùy thuộc vào cái nón của anh em đang có những cái nón tỷ lệ hay là sát thương nó ngon thì anh em có thể cân nhắc, hoặc là thậm chí là do anh em đang cầm vũ khí ấy, thì cái vũ khí nào của anh em nó tăng tỷ lệ hay vũ khí nào tăng sát thương thì anh em có thể lựa chọn một cái nón sao cho nó phù hợp với chỉ số của anh em. Về cái dòng phụ mà chúng ta build nhân vật Alexino thì nó xoay quanh các cái dòng như là tỷ lệ và sát thương bạo kích, tấn công phần trăm, tinh thông nguyên tố nếu như các bạn đi phản ứng, hoặc là hiệu quả nạp nếu như mà các bạn muốn có thêm một chút tuần hoàn về chiêu kỹ năng nộ thì các bạn sẽ farm với những cái đồ có cái chỉ số như trên. Ok, và đấy chính là cái phần lựa chọn di vật và cũng như là chỉ số chúng ta build nhân vật Alexino. Về cái chỉ số chi tiết cho nhân vật này thì có lẽ là mình sẽ làm ở trong một cái video khác, nên là nếu như anh em nào quan tâm thì anh em hãy ấn vào nút đăng ký cũng như là ấn vào nút chuông thông báo để có thể là theo dõi các cái video của mình nhé. Ok, bây giờ chúng ta sang cái phần tiếp theo, đó là lựa chọn đội hình cho nhân vật này. Về cái đội hình cho nhân vật Alexino thì theo như mình thấy thì nó sẽ là cái sự tổng hợp giữa hai nhân vật đó là Hu Tao và Yoimiya. Thì với hai cái nhân vật Hu Tao và Yoimiya mà các bạn đi cùng với cái đội hình nào ấy thì mình sẽ thấy là nhân vật Alexino thì hoàn toàn có thể kết hợp cùng với cái đội hình đấy. Tất nhiên là nó vẫn có một số những cái sự lựa chọn thay đổi về mặt nhân vật, thế nhưng mà về form đội hình thì theo như mình thấy là nó cũng không có sự thay đổi quá nhiều. Cho nên là trong cái video này thì mình sẽ tổng hợp những cái đội hình mà theo như mình thấy là nó rất là tốt dành cho nhân vật Alexino. Thì đầu tiên đó chính là một cái đội hình Alexino bốc hơi như bình thường. Thì đây là cái form mà các bạn sẽ thấy là khá giống với cái đội hình của Yoimiya khi mà các bạn kết hợp giữa Alexino, Bennett. Ở đây thì các bạn sẽ đưa đó là Kazuha, và cuối cùng thì các bạn sẽ đưa một nhân vật hệ thủy ở đây, có thể đó là Sinh hoặc là Zelan vào đây. Các bạn không nên đưa các cái nhân vật như là Furina vào nhé, bởi vì thứ nhất là cái ấn thủy nó sẽ không được đầy đủ, và cái thứ hai đó là cái việc nhân vật Fu thì nó sẽ rút máu của nhân vật Alexino đi, cho nên là Alexino các bạn sẽ rơi vào cái thế nguy hiểm rất là sâu và các bạn sẽ cần phải đánh rất là cẩn thận. Nên là các nhân vật thủy như là Sinh và Zelan thì mình sẽ recommend hơn. Với Sinh thì khả năng bảo kê nó sẽ tốt hơn, còn với Zelan thì khả năng gây sát thương của nó sẽ tốt hơn và hỗ trợ sát thương nó cũng sẽ tốt hơn, nên là các bạn lựa chọn Sinh hoặc Zelan đều được. Thì đây là cái form bốc hơi tương đối là cơ bản và nó giống với nhân vật của Joy thì bà con có thể là sử dụng. Nếu như mà các bạn không muốn đi cùng với lại bốc hơi thì các bạn có thể lựa chọn một cái form đó là form mono hỏa. Thì ở đây thì các bạn có thể thay thế cái nhân vật Sinh bằng Xiang Linh, hoặc các bạn có thể thay thế bằng nhân vật Dehaya để gia tăng khả năng chống chịu tùy vào các bạn là muốn. Hoặc là cái slot cuối này các bạn hoàn toàn có thể đưa một cái nhân vật hệ nham, ví dụ như là với Zhongli hay là Abedo vào thì mình thấy là, hoặc là Junjin vào thì mình thấy là nó cũng được, không có vấn đề gì hết. Thì slot cuối sẽ tương đối là dễ lựa chọn dành cho anh em để anh em có thể sử dụng. Nếu như mà trong trường hợp mà anh em cũng muốn đi phản ứng thế nhưng mà nó lại không phải là bốc hơi thì mình sẽ recommend cho anh em một cái đội hình cũng phản ứng mà tương đối là mạnh ở trong cái giai đoạn hiện tại, đó là các bạn sẽ đi với đội hình quá tải khi mà các bạn có cho mình đó là cô nàng Chepru. Thì ở đây thì các bạn sẽ đưa thêm một nhân vật hệ lôi nữa, có thể nó sẽ là Fischl, Beidou hoặc là Yamiko, thì cái này thì tùy vào sự lựa chọn của anh em. Các bạn có thể thậm chí là đưa cả lôi thần vào cũng được, nhưng mà mình không recommend nhân vật này lắm.
Hoặc là nếu như trong trường hợp mà Bennett mà các bạn đang bị đi với cái đội hình khác thì mình thấy là các bạn có thể đưa cái nhân vật Xiang Linh vào đây cũng được. Nhưng mà Ben thì mình cảm giác là nó vẫn thích hơn. Nhưng mà nếu như Ben mà các bạn đang phải đi với cái đội hình khác, ví dụ như các bạn đang đi với đội hình như của Lôi Thần Hypercarry chẳng hạn, thì Xiang Linh cũng có thể là sẽ được đưa vào đây để các bạn có thể sử dụng. Hoặc là các bạn có thể đưa cùng với một nhân vật hệ lôi vào đây khác cũng được, ví dụ như là cái combo của Fischl và Beidou ấy, các bạn hoàn toàn có thể đi vào cái form này để tạo thành một cái thế quá tải và chúng ta vẫn có thể sử dụng được với cái nhân vật Alexino. Ngoài ra thì có một cái đội hình tương đối là giống với cái nhân vật Hu Tao mà các bạn có thể sử dụng ở đây, đó là các bạn đi kết hợp với hai thủy với combo đó là Sinh và Zelan, hay là chúng ta hay gọi với combo gọi là combo súng nước ấy. Thì với cái combo này thì slot cuối cùng các bạn sẽ lựa chọn đây có thể nó sẽ là Dung Ly với cái vai trò búp khiên để bảo kê này, hoặc là các bạn có thể đi cùng với lại một cái nhân vật mà chỉ đơn giản là mang cái thiên hướng bảo kê khác, búp khiên giống như Dung Ly, có thể nó sẽ là Layla hoặc có thể nó sẽ là Diona chẳng hạn. Thì mình thấy là sự lựa chọn nào cũng hoàn toàn là ok hết. Hoặc là nếu như các bạn đang muốn đưa một sự lựa chọn hỏa nữa thì mình thấy ở đây thì chúng ta sẽ có để Haya hay là với Xiang Linh thì đều có thể là một sự lựa chọn tương đối là ổn. Tức là nó sẽ form nó sẽ giống như kiểu là form của Hu Tao hai thủy ấy, thì anh em hoàn toàn có thể đưa vào đây. Hoặc là nếu như các bạn đang cần giảm kháng thì Kazuha cũng là cái sự lựa chọn theo như mình thấy là các bạn có thể cân nhắc. Bởi vì nhân vật Alexino thì hoàn toàn có thể tự tạo ấn hỏa được, cho nên là Kazuha các bạn có thể khuếch tán hỏa một cách thoải mái, không giống như nhân vật Hu Tao. Thì đấy là về cái đội hình cho nhân vật này. Tất nhiên thì mình thấy ở đây thì còn rất là nhiều những cái đội hình khác mà các bạn có thể sử dụng được tùy vào cái bộ nhân vật và cũng như là tùy vào cái sở thích của anh em. Nên là anh em hoàn toàn có thể sử dụng nhân vật Alexino theo một cái đội hình mà anh em mong muốn. Và nếu như anh em nào mà có những cái đội hình nào hay và bổ ích ấy, thì anh em đừng quên chia sẻ cái comment đấy xuống dưới phần bình luận để cho mình và cũng như là các bạn viewer khác có thể biết và cũng như là tham khảo về những cái đội hình của anh em nhé. Bây giờ thì chúng ta đi sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn cung mệnh cho nhân vật này. Về cái phần cung mệnh của nhân vật Alexino thì mình nghĩ là các bạn sẽ hỏi mình rất là nhiều cái câu hỏi, đó là nhân vật Alexino thì nên lấy C1 hay là nên lấy rank 1 trước cho nhân vật này. Thì sau một vài hôm mà mình trải nghiệm thì mình nhận ra đó là nếu như các bạn muốn nhân vật Alex của các bạn mạnh ấy thì các bạn nên lấy C1 trước. Thế còn nếu như các bạn muốn lấy nhân vật trổ mình cho nó đẹp ấy thì các bạn sẽ lấy rank 1. Tức là nếu như thiên về mặt sức mạnh thì các bạn nên ưu tiên cung mệnh trước, còn thiên về mặt gọi là ngoại hình thì các bạn nên lấy chấn. Thì mình nghĩ là tùy vào sở thích của anh em thôi, tại vì không phải ai cũng có nhu cầu về mặt sức mạnh, cũng như là việc là bản thân con Alex ở C0 nó cũng đã rất là mạnh rồi, nên là các bạn có thể cân nhắc cái việc là lấy chấn để cho nó đẹp đã, sau đó thì các bạn có thể đầu tư vào cung mệnh sau. Nhưng nếu như các bạn nào mà theo đuổi mặt sức mạnh của nhân vật Alex thì mình nghĩ là C1 sẽ là một cái cung mệnh mà các bạn không nên bỏ qua. Ngoài ra thì các cái cung mệnh phía sau của nhân vật Alexino thì cá nhân mình thì mình đánh giá là nó cũng rất là mạnh và cũng thực sự là khỏe và cũng như là hữu ích trong quá trình mà anh em sử dụng luôn. Thế nhưng mà do mình nghĩ là điều kiện kinh tế của anh em có thể là không có quá nhiều, cho nên là mình chỉ recommend cho anh em dừng lại ở C1 thôi. Thế còn các cung mệnh sâu hơn thì nó sẽ tùy thuộc vào điều kiện tài chính của anh em. Nếu như anh em có nhiều thì anh em sẽ bổ sung thêm, còn nếu như anh em không có đầy đủ tài nguyên thì anh em có thể sử dụng để dành cho các phiên bản sau. Đặc biệt là trong cái phiên bản 1.7 thì chúng ta có hai nhân vật mới 5 sao, cho nên là các bạn sẽ cần phải dành tài nguyên, hay là sắp tới nó sang 5 chấm rồi thì các bạn sẽ còn phải dành cho các nhân vật mới, cho nên là mình chỉ recommend cho anh em là C1 mà thôi. Ok, và trên đây đó là cái video hướng dẫn build của mình về nhân vật Alexino. Không biết là anh em đã build cái nhân vật này như thế nào, và hiện tại thì anh em đang cảm đánh giá như thế nào về cái nhân vật Alexino, có xứng đáng với lại cái nguyên thạch mà anh em bỏ ra hay không, thì hãy chia sẻ ý kiến của anh em dưới phần bình luận nhé. Và như thường lệ thì nếu như anh em thấy video này hay và bổ ích thì hãy để lại cho mình một like. Và nếu như đây là lần đầu anh em đến với kênh của mình thì đừng quên ấn nút đăng ký cũng như là ấn nút chuông thông báo để theo dõi thêm nhiều video của mình nhé. Đừng quên là mình sẽ có làm thêm rất là nhiều những cái video về cái nhân vật Alexino này, cho nên là hy vọng là anh em sẽ đăng ký kênh để có thể theo dõi những cái video sớm nhất của mình nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn gặp lại anh em trong các số video tiếp theo. Bye bye.